Chào bạn, cô hội viên. Hy vọng mình nói về chủ đề là Xuân Thu Chiến Quốc và Tam Quốc. Lý do là vì người Việt Nam chủ yếu xem qua chuyện mà thực tế lịch sử sẽ khác nhau. Mình có đặc biệt đăng post hỏi hội viên nên nói về nhân vật nào. Nhờ những câu góp ý của họ, mình ghi ra một mạch lạc. Trong video hôm nay, mình sẽ nói về 3 thời đại Xuân Thu Chiến Quốc, chiến tranh Hán Sở và Tam Quốc. Trong đó mình sẽ không chuyên môn giới thiệu một nhân vật nào, nhưng mà mình sẽ nhắc tới nhiều nhân vật và lấy họ để giải thích mạch lạc của lịch sử Trung Quốc. Thưa quý vị, Tề Hoán Công là bá chủ đầu tiên trong Xuân Thu Chiến Quốc, tại vì tề tướng của nước Tề, Quản仲là người đầu tiên triển khai cuộc cải cách pháp gia. Cụ thể là tập quyền hóa và giảm bớt thế lực quý tộc, vì vậy có thể xây dựng một bộ máy nhà nước mạnh mẽ để huy động toàn xã hội đi phát động chiến tranh. Thật ra nếu theo công hình hiện đại, pháp gia là một loại hình của chủ nhà quân quốc, tức là thấy năng lực huy động chiến tranh là điều quan trọng nhất của nhà nước. Những cuộc quản lý xã hội và phát triển kinh tế đều không phải là vì phúc lợi của người dân, mà là vì cho huy động tài nguyên nhiều hơn trong chiến tranh. Để làm được điều đó, pháp gia nhằm mục đích tập trung tất cả quyền lực vào nhà vua và đó tạo nên một rủi ro lớn. Miễn là có thể kiểm soát nhà vua hay là nắm bắt được quyền hiệu lệnh của cung đình thì có thể tận dụng bộ máy nhà nước để mưu lợi ích tư nhân và thanh trừng thế lực của người khác. Đó là vì sao cuối cùng khi Tề Hoán Công bình đẳng, thân tín của ông ấy là Dịch Nha và Thu Điều. Hai người này vốn chỉ là tỳ tớ trong cung đình mà không phải là quý tộc, nhưng hai người này đưa hoàng cung vào giam trong tẩm cung, sau đó điều khiển cung đình bằng danh nhà của hoàng cung và lập công tử Vô Khuy làm vua. Vì vậy Thái tử Chiêu chạy trốn đến nước Tống, nhờ Tống Thân Công đưa quân giúp đỡ về nước tiêu diệt thế lực của Dịch Nha và Thu Điều. Cuối cùng lên ngôi trở thành Tề Hiếu Cung. Có thể nói rằng nếu Quản仲không có triển khai cuộc cải cách pháp gia trong khi bắt đầu, sự cố ở trên sẽ không có khả năng xảy ra. Tại vì trước khi đó, các công việc nhà nước phải dựa trên sự công nhận của các quý tộc. Sau cuộc cải cách pháp gia, nhà vua có thể xây dựng một bộ máy nhà nước mạnh mẽ mà mặc kệ ý kiến của các quý tộc. Đó mới làm Dịch Nha và Thu Điều có thể dựng cơ lập nhà vua mà mình thích thông qua việc kiểm soát cung đình. Từ đây lịch sử Trung Quốc xuất hiện hai đường lối khác biệt. Một là đường lối quân quốc, cụ thể là cứ tập quyền hóa vào nhà vua, xây dựng bộ máy nhà nước mạnh mẽ. Hai là đường lối phong kiến, cụ thể là duy trì thể chế đẳng cấp quý tộc mà không tập quyền hóa vào nhà vua. Sau đó vì có bài học của Tề Hoán Công, nước Tề không dám làm sâu đường lối quân quốc nữa và Tống Thân Công giúp đỡ Thái tử Chiêu lên ngôi, đó là duy trì đẳng cấp lễ phép của nước Tề. Tuy bản thân nước Tống là một nước nhỏ, nhưng Tống Thân Công cũng được người ta công nhận là minh chủ của các chư hầu quốc và ông ấy cũng muốn thúc đẩy đường lối phong kiến, tại vì đó có thể bảo tồn các nước nhỏ như nước Tống. Nhưng mà sau đó làm không nổi, tại vì khi đó nước Sở bắt đầu bành trướng đến Trung Nguyên. Trong video hồi trước, mình cũng đã có nhắc tới rồi, cả nhà Chu và nhà Thân đều là thế lực từ Nội Á đi tới Đông Á, sau đó nhà Chu sắc phong các chư hầu quốc và khai thác khu vực Trung Nguyên. Nước Sở cũng là thế lực bắt nguồn từ Nội Á, nhưng trong quá trình chinh phục Đông Á, nước Sở không có tham dự thể chế phong kiến của Trung Nguyên nhiều lắm. Đó là vì sao có một nhà vua nước Sở từng có nói rằng tao là man di không chấp nhận tước hiệu của Trung Quốc. Vì vậy, nhà vua nước Sở tự xưng mình là Vương mà không phải là Cung. Trong thể chế Trung Nguyên chỉ có thiên tử nhà Chu mới có thể xưng Vương. Tất nhiên sau đó vì không có ai tôn trọng Chu thiên tử nữa, cho nên mỗi nhà vua đều tự xưng Vương. Khi nước Sở bành trướng đến Trung Nguyên, Tống Thân Công liên hợp các chư hầu quốc chống cự nước Sở. Có một câu chuyện thú vị xảy ra. Trong trận đến Hoàng Thủy, khi Tống Thân Công bại trận xong, còn quân Sở vẫn chưa sang sống hết, có người khuyên Tống Thân Công dừng cơ攻kích quân Sở, nhưng ông ấy từ chối, kiên trì làm theo lễ phép cũ lạ, chở toàn quân đối thủ qua sông hết rồi mới chính thức giao chiến. Kết quả là ông ấy bị đánh bại. Có một điều chớ chiêu là tuy nước Sở gián đoạn đường lối phong kiến của Tống Thân Công, nhưng bản thân nước Sở cũng là làm theo đường lối phong kiến, chỉ là không phải là phong kiến kiểu Trung Nguyên. Nước Sở thực ra là một nhà nước hai nguyên, những quý tộc lớn là gia tộc từ Nội Á di cư đến Đông Á, nhưng ở dưới cũng có nhiều quý tộc nhỏ là hấp thu từ thủ lĩnh bộ lạc của phương Nam Trung Quốc. Nói thân ra là một kết hợp của người chinh phục Nội Á và bộ lạc Bắc Việt. Đó là giống như nước Anh trong thời đại phong kiến, quý tộc lớn là những người chinh phục Norman, quý tộc nhỏ là người German và người Celtic ở bản địa. Nước Sở không có triển khai cuộc cải cách quân quốc nhiều lắm,
nhưng vì họ có hấp thu nhiều thế lực quý tộc và khai thác nhiều thổ địa dọc sông Trường Giang, cho nên tuy là đi theo tầng lối phong kiến nhưng vẫn đỡ nổi lên. Ngoài nước Sở ra, nước Tấn cũng là một nhà nước hai nguyên. Các bạn từng có nghe thấy câu chuyện của Tấn Văn Công không? Mẹ của Tấn Văn Công có tên là Hồ Quý Cư, chính là xuất thân từ Tây Dũng. Đó là một thế lực du mục ở nội Á. Nếu tìm sâu hơn thì sẽ phát hiện rằng có nhiều quý tộc nước Tấn có thói quen thông hôn với Tây Dũng. Tuy nước Tấn vốn là hậu duệ của nhà Chu, nhưng sau khi được sắc phong ở Tây Bắc, họ cũng có kết nạp nhiều thủ lĩnh bộ lạc của Tây Dũng. Vì vậy, nước Tấn hình thành hai phe, phe thân Trung Nguyên và phe thân Tây Dũng. Đó làm nước Tấn phân liệt thành ba nước trong đời sau, trong đó nước Ngụy và nước Hàn là gần gũi với Trung Nguyên, còn nước Triệu là gần gũi với Tây Dũng. Đó là vì sao sau đó có câu chuyện là Triệu Vũ Linh Vương làm toàn quốc, tuổi mặc quần áo ngày hộ để tiện cho cưỡi ngựa. Trước khi đó chắc là đã có nhiều quý tộc ở nước Triệu là xuất thân từ ngày hộ rồi. Triệu Vũ Linh Vương chỉ là chính thức chấp nhận văn hóa ngày hộ trong nước thôi. Giống như nước Sở, nước Triệu cũng là đi theo tầng lối phong kiến, nếu họ không đi theo cũng không thể hấp thu những thủ lĩnh bộ lạc du mục. Còn nước Hàn và nước Ngụy thì chuyển sang đi theo tầng lối quân quốc, có nhiều nhà tơ tần Pháp giá đều là xuất thân từ hai nước này. Nhưng mà tại vì lãnh thổ bị hạn chế ở Trung Nguyên, cho nên lần huy động xã hội của họ có hạn. Sau đó là nước Tần đi theo tầng lối quân quốc, tại vì nước Tần vốn là một quốc gia lạc hậu, cho nên thế lực quý tộc ở địa phương là nhỏ nhất, có thể có cải cách triệt để nhất, có thể khai thác nhiều lãnh thổ mới ở phương Tây. Lần huy động xã hội là cao nhất. Tuy có mấy lần bị nước Triệu và nước Sở đánh bại, nhưng cuối cùng cũng thống nhất thiên hạ. Mấy bạn chú ý, có một câu nói là Sở tuy chỉ có 3 hộ, nhưng giết Tần tức là Sở. Đó chính là vì hai nước này đại diện hai tầng lối khác biệt, tầng lối quân quốc và tầng lối phong kiến. Trong tương lai, hai tầng lối này sẽ lại cạnh tranh nhau. Sau khi nhà Tần thống nhất thiên hạ, nó vẫn tiếp tục huy động toàn xã hội có xây ở Trần Tâm đi đánh Hung Nô và chính phủ phương Nam. Kết quả là làm người dân không chịu đựng nữa, cho nên khởi nghĩa. Và những thế lực quý tộc còn lại của lục quốc tự nhiên cũng là những cơ khởi nghĩa. Trong đó, thế lực quý tộc còn lại của nước Sở là mạnh nhất, tại vì cuộc cải cách quân quốc của nước Sở là ít nhất. Sau đó nước Tề cũng có một chút, cùng quý tộc của nước Triệu và nước Nhến có nhiều phần đã tháo chạy khỏi khu vực Trung Quốc. Trong tương lai họ sẽ kết hợp thế lực của người dân du mục lại tranh đấu với vương triều Trung Nguyên. Còn nước Hàn và nước Ngụy tại vì có cuộc cải cách quân quốc rất nhiều, cho nên rất ít thế lực quý tộc còn lại. Hàn Vũ chính là đại diện thế lực quý tộc còn lại. Ông nội của Hàn Vũ là Hàn Yến, từng có chỉ huy quân sự đánh bại 20 vạn đại quân nước Tần, nhưng sau đó nước Tần huy động 60 vạn đại quân đột phá thủ đô nước Sở. Khi Hàn Vũ khởi nghĩa, có thể ngay lập tức triệu tập 3.000 tờ tể binh. Đó có thể chứng tỏ rằng gia tộc Hàn Vũ có quan hệ cán kẽ với địa phương và ông ấy cũng mang lý tưởng của tầng lối phong kiến. Còn đối thủ lớn nhất của Hàn Vũ, tức là Liêu Bang, thì là xuất thân bình dân, chủ yếu là vì gia tộc của vợ rất giàu có, cho nên có tài nguyên triệu tập binh lính và khởi nghĩa, sau đó gia nhập quân đội của Hàn Vũ, nhưng mà cuối cùng biến thành người đại diện tầng lối quân quốc. Khi Hàn Vũ khởi nghĩa, ông ấy đặc biệt lập hậu duệ của nhà vua Sở làm Sở Hoài Vương. Sở Hoài Vương đưa ra giao ước với các tàu quân rằng ai tiến vào Quan Trung trước thì được làm vua Quan Trung. Nhưng mà sau đó cố ý sai Liêu Bang mang quân tấn công Quan Trung mà không sai Hàn Vũ, và bổ nhiệm Tống Nhớ làm thần tướng quân, tức là chỉ huy tối cao, và bổ nhiệm Hàn Vũ làm tướng quân phụ. Thật ra cách làm của Sở Hoài Vương là rất thiếu phong độ của quý tộc, tại vì cả Tống Nhớ và Liêu Bang là xuất thân bình dân, Sở Hoài Vương là cố ý tận dụng những người xuất thân thấp để kìm hãm những người xuất thân cao, tại vì những người xuất thân thấp thiếu niềm tin của người dân, cho nên phải dựa vào uy tín của Sở Hoài Vương. Còn Hàn Vũ đã là xuất thân cao rồi, dù có Sở Hoài Vương hay không, Hàn Vũ đều có người dân ủng hộ. Hàn Vũ là tôn trọng truyền thống phong kiến, cho nên lập Hoài Vương làm vua. Vì vậy đối với Hàn Vũ là Hoài Vương vọng ân phụ nghĩa trước. Sau đó Hàn Vũ phát động兵biến, sát hại Tống Nhớ, tự mang quân đánh bại chủ lực nhà Tần ở cực lộ. Còn Liêu Bang thành công tiến vào Quan Trung trước, chiếm lĩnh thủ đô Hàm Dương. Sau đó Hàn Vũ cũng đi hướng Quan Trung. Liêu Bang vốn là tơ quân ngăn cản Hàn Vũ nhập vào Quan Trung ở Cờ Ải, nhưng Hàn Vũ đến Cờ Ải, Liêu Bang không chống nổi được, cho nên rút quân ra khỏi Quan Trung. Trước khi đó, Hàn Vũ đã giết hàng vạn tù binh Tần. Sau khi nhập vào Hàm Dương thì để binh lính tùy ý thảm sát cả thành và tốc phát Hàm Dương cung. Sở dĩ Hàn Vũ
làm ra những chuyện tàn nhẫn như thế là vì Hàn Vũ có nối hận dân tộc và giai cấp với nước Tần, tại vì là nước Tần đại diện đường lối quân quốc, không tôn trọng trực tự quý tộc phong kiến và từng có tiêu diệt nhà nước của ông ấy. Sau đó có xảy ra câu chuyện nổi tiếng là Hồng Môn Yến. Hàn Vũ mời Liêu Bang tham gia bữa tiệc. Liêu Bang giải thích cho rằng mình không có ý nguyện làm vua và chiến đấu với Hàn Vũ. Cuối cùng Hàn Vũ cũng tin và thả Liêu Bang về đi. Sau đó Hàn Vũ tự lập làm Tây Sơ Bá Vương, sắc phong 18 chư hầu quốc, cũng bao gồm sắc phong Liêu Bang làm Hán Vương, nhưng mà có lên sát hại Sở Hoài Vương. Thật ra trước khi đó có người khuyên Hàn Vũ ở lại Quan Trung, nhưng Hàn Vũ không nghe theo, tại vì Hàn Vũ là thấy mình là người Sở, cho nên tất nhiên là muốn về nước làm vua. Đó cũng là một điều đáng tiếc là ông ấy không có nhìn nhận rõ ràng về xã hội hậu đường lối quân quốc. Thưa quý vị, nhà Tần có tạo nên một tầng lớp ấy làm cơ sở quần chúng của tầng lối quân quốc, đó chính là quan lại hạ cấp. Tiêu Hà chính là một ví dụ điển hình. Ông ấy từng có làm chủ lại nhiều năm, đó là chức vụ tổ chức dân sự ở cấp huyện. Khi Liêu Bang chiếm được Hàm Dương, các tướng lĩnh đều là tranh thủ cấp bằng bạc và của cải. Chỉ có Tiêu Hà một mình đi vào kho tàng tìm kiếm các loại tài liệu nổi chính của nước Tần sau khi Liêu Bang đánh bại Hàn Vũ, bình phong công tước, Tiêu Hà được công đầu. Khi có người phản nàn rằng Tiêu Hà chưa bao giờ chỉ huy quân đội trên chiến trận, Liêu Bang trả lời rằng Tiêu Hà luôn luôn có cung cấp hậu cần đầy đủ cho tiền tuyến, đó là công lao lớn hơn chiến thắng đối thủ trên chiến trận. Tiêu Hà có nhìn nhận rõ ràng về bản chất của xã hội hậu đường lối quân quốc, đó chính là biên hộ tề dân. Nói đơn giản là quan hệ gắn kết giữa người dân và quý tộc đã bị xóa bỏ hết rồi, và bộ máy nhà nước có thể tận dụng quan lại cơ sở để huy động người dân bằng danh nghĩa của luật pháp. Cụ thể là đưa ra nhiều điều luật pháp làm người dân rất dễ xúc phạm luật pháp, sau đó bắt buộc họ miễn phí lao động vì nhà nước để chuộc tội. Theo sử liệu, trong nhà Tần, người tội phạm đông đến mức là trên thành phố mỗi ngày đều là mang tổng phủ tù dân. Đó là vì sao nhà Tần có thể huy động lực lượng nhiều thế để thống nhất thiên hạ. Và những quan lại cơ sở được gọi là rau bút lại hay văn pháp lại, tại vì họ có thể cầm bút chây chữ. Ví dụ một người chỉ có làm sai lầm rất nhẹ nhàng, nhưng nếu họ ra tay viết nặng hơn thì trong báo cáo của họ, người đó sẽ biến thành người tội phạm nghiêm trọng. Nếu họ ra tay viết nhẹ hơn thì mọi người tội phạm cũng có thể vô tội. Họ mới là người chân chính duy trì việc vận chuyển của đường lối quân quốc. Tiêu Hà chính là xuất thân từ tầng lớp như vậy. Ông ấy biết rằng trong cuộc đấu tranh của tương lai, năng lực huy động xã hội mới là quan trọng nhất, cho nên ông ấy vội vã sưu tập tài liệu nổi chính của nhà Tần, chính là muốn nắm bắt được thông tin về những quan lại cơ sở. Nếu kiểm soát được họ thì có thể tổ chức một nhóm đội ngũ quan lại khổng lồ đi huy động người dân. Đó là vì sao Tiêu Hà làm công việc hậu cần rất tốt. Không chỉ là vậy, Tiêu Hà cũng có nhìn nhận có một nhóm người được giải phóng trong thế giới hậu đường lối quân quốc. Nhân vật tiêu biểu chính là Hàn Tín. Hàn Tín chính là từ Tiêu Hà tiến cử cho Liêu Bang làm đại tướng. Theo mình, đó là vì Tiêu Hà có nhìn thấy Hàn Tín là một khắc tinh cho Hàn Vũ. Hàn Tín từng có bị người ta làm dụ trộm truy qua hắn. Khi sắp bị chém đầu, dám lớn tiếng thuyết phục người ta trọng dụng ông ấy. Ông ấy là một người không quay trọng sĩ diện nhiều lắm và có tâm lý cờ bạc rất mạnh, là một trong những người tham vọng được giải phóng sau khi tầng lớp quý tộc bị tiêu diệt. Vì muốn thăng lên, họ có thể bất chấp thủ đoạn. Có nhiều cuộc chiến thắng của Hàn Tín đều là sử dụng sách lược lừa đảo. Quân đội của ông ấy thông thường là tạm thời triệu tập ở nhiều chỗ, là một quân đội hổ lốn. Khi chiến đấu trực diện, ông ấy là sử dụng chiến thuật hao mòn. Đó là vì sao ông ấy báo cho Liêu Bang rằng mình cầm quân là càng nhiều càng tốt. Đó là hoàn toàn ngược lại với Hàn Vũ. Bộ đội của Hàn Vũ là tử tệ binh, là đi theo Hàn Vũ đã rất lâu rồi. Từ khi Hàn Vũ khởi nhà ở Giang Đông, tuy binh số rất ít nhưng luôn luôn có thể chiến thắng đối thủ số đông hơn rất nhiều. Cuối cùng chính là Hàn Tín liên hợp Liêu Bang huy động 60 vạn đại quân hao mòn hết mấy vạn quân của Hàn Vũ, và Hàn Vũ không muốn lại huy động người dân của nước Sở đi chiến đấu nữa, cho nên lựa chọn tự sát. Nói đơn giản là Hàn Vũ vẫn là quê chọn phong độ quý tộc, muốn ngay thẳng đánh bại đối thủ trên chiến trận. Đáng tiếc là đối thủ của ông ấy thì không có phong độ quý tộc. Sau khi bị đánh bại rồi thì không ngoan ngoãn nhận thua mà là chuyển sang huy động càng nhiều người lên chiến trận làm pháo hôi. Đối với Hàn Vũ, đó là thủ đoạn tàn nhẫn mà ông ấy không chịu làm.
Hán chiến thắng Sở, đó có nghĩa là đường lối quân quốc chiến thắng đường lối phong kiến. Tuy nhiên, nhà Hán cũng có thỏa hiệp một chút, có sắc phong Hổ Liêu làm phiên vương. Nhưng mà đường lối quân quốc là bản chất nội tại trong thể chế đế quốc Trung Hoa, hoàng đế không chịu chia sẻ quyền lợi với người ta, ngay cả người đồng tộc đều không được. Vì vậy, đến khi Hán Vũ đế thì tiêu diệt phiên quốc và huy động toàn xã hội đi chiến tranh với hung nô, hao mòn 50% dân số. Nhưng mà sau đó, bi kịch của nước Tề lại xuất hiện, đó chính là nếu có một nhóm người kiểm soát được quyền hiệu lệnh của cung đình thì có thể tận dụng bộ máy nhà nước đi thanh trừng người ta. Vì vậy, sau Hán Vũ đế, từ nhà Tây Hán đến nhà Đông Hán, trên thực tế là giống thái giám cấu kết giống hồ ngoại với nhau, đôi khi đấu tranh nhau và luân phiên nắm quyền, chính trị rất tối tăm, cuối cùng xảy ra khởi nhà Khăn Vàng. Tại vì triều đình không đủ lực lượng, cho nên mở cửa người dân từ châu tập dân binh đi hỗ trợ triều đình đàn áp, và sau đó những lãnh tụ dân binh biến thành quân phiệt, thời đại Tam Quốc khai mạc. Và chúng ta có thể nhìn thấy rằng sự phân biệt giữa đường lối quân quốc và đường lối phong kiến lại xuất hiện sau khi quân Khăn Vàng bị thành công đàn áp, giống thái giám kiểm soát cung đình. Viên Thiệu liên hợp Tổng trác mang quân nhập vào cung đình tiêu diệt thế lực thái giám, nhưng mà sau đó Tổng trác ở lại cung đình kiểm soát bộ máy nhà nước, cùng Viên Thiệu đi ra khỏi, lại tổ chức các quân phiệt địa phương thành một liên minh chống Tổng trác ở Quan Đông. Quan Đông có nghĩa là phương Đông của Quan Trung, bao gồm các vương tước cũ, Trở Nước Tần và Triều. Và Viên Thiệu là một gia tộc sĩ phu rất cao quý, trong bóng đời có 3 người làm tam cung. Còn Tổng trác là xuất thân rất thấp, là vì tham gia quân đội có chiến công cho nên dần dần thăng chức, làm thứ sử của Bính Châu. Bính Châu là vùng tước cũ của nước Triều, có nhiều dân tộc du mục sinh sống. Quân đội của Tổng trác cũng có hấp thu nhiều bộ lạc du mục. Trong khi bắt đầu, Viên Thiệu cứ không tấn công Quan Trung theo ý kiến cá nhân mình. Viên Thiệu đã không có niềm tin vào nhà Hán nữa, cho nên không muốn giúp đỡ nhà Hán đuổi ra Tổng trác. Ông ấy tu tập nhiều quân phiệt làm minh chủ, chủ yếu là vì duy trì hòa bình ở Quan Đông, sợ các quân phiệt ở Quan Đông đấu tranh nhau, liên lụy người dân. Tuy nhiên cũng mang mục đích tạo nên thế lực các cớ ở địa phương. Nhưng mà ông ấy cũng là rất tôn trọng những gia tộc sĩ phu như ông. Có thể nói rằng Viên Thiệu đại diện một tầng lối phong kiến mới, tuy không phải là muốn xây dựng nhiều chư hầu quốc như ngày xưa, chỉ là muốn tạo nên một thể chế lại, có nhiều gia tộc sĩ phu lâu dài cùng nhau thống trị thôi. Nếu là trong một xã hội là có dân phong chức phận, kế hoạch của Viên Thiệu có thể thành công, nhưng mà xã hội Trung Quốc không phải là như vậy. Khi Viên Thiệu ở lại Quan Đông, có 2 nhân vật chủ động tấn công Tổng trác, Tào Tháo và Tôn Kiên. Bố nuôi của Tào Tháo là một thái giám. Có thể nói rằng tuy gia tộc Tào Tháo rất có quyền lợi và giàu có, nhưng trước mắt của Viên Thiệu hay nói là những gia tộc sĩ phu chân chính, xuất thân của Tào Tháo sẽ bị coi thường. Còn Tôn Kiên là hào tổ ở phương Nam, tuy cũng là rất có uy tín ở địa phương, nhưng không bằng với những gia tộc sĩ phu ở Trung Nguyên. Cả 2 người này có tham vọng rất lớn, không muốn sống ở dưới sự thống trị của những gia tộc sĩ phu, cho nên chủ động mang quân tranh thủ công lao lớn. Nếu thành công đuổi ra Tổng trác và chiếm lĩnh được cung đình thì có thể nắm bắt được bộ máy nhà nước và hiệu lệnh thiên hạ. Sau đó Tào Tháo thành công làm được điều đó, còn Tôn Kiên thì thất bại. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy 2 loại tâm lý. Một là tâm lý sĩ phu, vì có bị nho giáo ảnh hưởng rất sâu, cho nên y hay nhiều sẽ yêu quý người dân, thấy chiến tranh càng ít càng tốt, không muốn mở rộng chiến tranh. Tâm lý như vậy tự nhiên đại diện đường lối phong kiến. Còn có một tâm lý tham vọng, vì muốn thắng lên cho nên có thể bất chấp thủ đoạn tận lợi huy động xã hội đi phát động chiến tranh. Tâm lý như vậy tự nhiên đại diện đường lối quân quốc. Xin để mình lấy gia tổ của 5 giáo học tộc Xí Nhiễm làm ví dụ để giải thích sự khác biệt của 2 tâm lý ở trên. Tuy cách xa với Trung Nguyên, nhưng gia tộc Xí Nhiễm là một gia tộc sĩ phu rất có danh tiếng. Khi họ Xí thống trị Giao Châu, họ cũng không bao giờ huy động xã hội đi tổ chức quân đội khổng lồ. Khi họ Tông bèn chấn đến Giao Châu, họ Xí ngay lập tức thuần phục với họ Tông. Nhưng đến năm 226, Xí Nhiễm qua đời, Lã Đại để ý phân ra Giao Châu thành 2 bộ phận, loại bỏ chức vụ thứ sử của Họ Xí không phục sự sắp xếp này. Vì vậy, Lã Đại xin quân đàn áp. Khi Lã Đại mang quân đến Giao Châu, báo cho Họ Xí rằng nếu đầu hàng thì sẽ bảo toàn tính mạng. Họ Xí nghe theo, mang 6 người anh em cởi trần ra nhiên đón Lã Đại. Kết quả là Lã Đại tử hình họ. Lã Đại là người Giang Tô, là xuất thân từ quan lại hạ cấp, chính là có tâm lý tham vọng, muốn bành trướng quyền lợi của bộ máy nhà nước, tiêu diệt thế lực địa phương như Họ Xí để làm tiền cho huy động tài nguyên địa phương. Còn Họ Xí thì có tâm lý sĩ phu, thực sự yêu quý người dân.
thậm chí làm theo lễ phép của Đại Tổ Hằng. Ngày xưa, nhà vua của Chư Hầu Quốc kỳ trực ra thành Tổ Hằng, coi như là sinh tận sát hại quốc dân của chính mình. Đó là một hành vi rất cao quý, nhưng Lã Đại hoàn toàn không có bị xúc động. Ở đây chúng ta cũng có thể suy đoán, tuy trong sử liệu là ghi chép rằng tổ tiên của Hồ Sĩ là từ Sơn Đông di cư đến Giao Châu trong khi nhà Đông Hán, nhưng mà mình thấy Hồ Sĩ nên là gia tổ bản xứ từ họ Nho giáo. Tại vì sau khi nhà Tần thống nhất thiên hạ, cổ lễ là kỳ trực ra thành Tổ Hằng đã không có ý nghĩa nữa, tại vì không có Chư Hầu Quốc tồn tại nữa. Nhưng mà Hồ Sĩ vẫn làm vậy, thì có khả năng cao là họ không phải từ Trung Nguyên di cư đến Giao Châu, cho nên không theo kịp lấy sự thay đổi tư tưởng ở Trung Nguyên, vẫn chức pháp làm theo cổ lễ Nho giáo trong cuốn sách. Quay trở về quá trình diễn biến của thời đại Tam Quốc, tại vì Tào Tháo và Tống Kiên chủ động mang quân công kích Đổng Trác, đó tất nhiên làm Viên Thiệu mất mạng. Liên minh của ông ấy cũng biến thành không có ý nghĩa, tự động giải tán. Còn cả phía nam của Quảng Đông, tức là phía nam sông Hoàng Hà, cùng với Quan Trung biến thành chiến trận. Viên Thiệu chuyển sang tạo chính quyền các cớ ở phía bắc Quan Đông. Sau đó, Đổng Trác tự lạc dân lùi vào Trấn An. Tào Tháo dựng cơ bành trướng thế lực ở phía nam Quan Đông, thành công thu phục hai thế lực, đó là những bộ lạc du mục nhập vào Trung Nguyên và những bộ đội Khang Vang cũ. Vì vậy, Tào Tháo có đủ thế lực trở thành một chính quyền các cớ ở đây. Còn Tống Kiên thì không thu phục được gì cả, cho nên chuyển sang nâng nhờ Viên Thuật. Viên Thuật là em trai của Viên Thiệu. Khi ông ấy tháo chạy miền cọp, Đổng Trác từ lạc dân đến phía bắc của Kinh Châu. Nhờ danh tiếng của gia tộc, ông ấy chiêu tập được nhiều binh lính, trở thành chính quyền các cớ ở đây. Viên Thuật không có tâm lý sĩ phụ như anh trai của chính mình, tâm lý tham vọng làm bành hơn, có tích cực gây chiến tranh, cho nên khiến nhiều sĩ phụ thù ghét. Tống Kiên chính là bị chết trong cuộc chiến đấu với thế lực phía nam của Kinh Châu. Sau đó thế lực họ Tống thoát khỏi Viên Thuật, quay trở về quê hương, tức là Dân Châu, chuyển sang tập trung tổ chức các thế lực hậu tộc ở đây, tạo nên một chính quyền địa phương vững chắc, sau đó biến thành Ngô Quốc. Sau đó tập đoàn Đổng Trác có nổi loạn, Đổng Trác bị Lã Bố sát hại. Lã Bố là xuất thân ở Bính Châu, cho nên có bị hổ hóa rất xấu. Sau khi ông ấy sát hại Đổng Trác rồi, cũng không thể thu phục thuộc hạ của Đổng Trác, sau đó bị thuộc hạ cũ của Đổng Trác đuổi ra khỏi Quan Trung, mang quân đi vào Quan Đông. Lã Bố xuất thân rất thấp, là vì chiến công dần dần thăng chức, không đủ danh tiền triệu tập nhiều binh lính như những gia tổ sĩ phụ, cũng không muốn quay trở về quê hương như hậu tổ địa phương. Xét là sinh động của Lã Bố là nâng nhờ nhiều thế lực, dần dần tạo nên đội ngũ thân tín của chính mình, tìm cơ hội chiếm đoạt căn cơ địa của người ta, cuối cùng bị Tào Tháo đánh bại. Vì vậy Tào Tháo không có đối thủ ở phía nam Quan Trung nữa, có thể tống chào hoàng đế nhà Hán. Vì vậy Nam Bắc được quyền hiệu lệnh của cung đình, sau đó tiêu diệt thế lực của Viên Thiệu, chinh phủ Quan Trung, tạo nên chính quyền các cớ vững chắc, sau đó biến thành Ngụy Quốc. Có một sử liệu cho rằng khi Tào Tháo bắt được Lã Bố, Liêu Bị cũng là đang nâng nhờ Tào Tháo. Khi đó Lã Bố nhìn thấy Liêu Bị, xin Liêu Bị cầu xin cho mình, nhưng Liêu Bị từ chối, thậm chí nhắc nhở Tào Tháo từng tiếp nhận Lã Bố đầu hàng, nên trực tiếp tự hiện. Lã Bố kêu rằng Liêu Bị mày là không đáng tin nhất. Thật ra bối cảnh của Liêu Bị rất tương tự với Lã Bố, ông ấy là xuất thân ở U Châu, tuy là hậu duệ của hoàng gia nhưng thật ra không giàu có lắm. Còn U Châu cũng có nhiều dân tộc du mục sinh sống. Theo sử liệu, khi Liêu Bị chiêu tập binh lính đi tàn áp quân Khang Vàng, có chiêu tập bộ đội Hoàng Yên Nhảy cùng với kỳ binh du mục và cả Quan Vũ và Trương Phi. Thật ra đều giống như Lã Bố, là người bị hổ hóa rất xấu. Đó là vì sao? Tuy Liêu Bị xuất thân rất thấp, nhưng từ người ta coi trọng, tại vì bộ đội Liêu Bị có hỗn hợp bộ lạc du mục, sức chiến đấu cao hơn người Hán ở Trung Nguyên rất nhiều. Và xét lược sinh động của Liêu Bị cũng giống với Lã Bố, có nâng nhờ nhiều thế lực. Đầu tiên là Công Tôn Toàn, sau đó có Tào Khiêm, Tào Tháo, Viên Thiệu, Liêu Biểu. Cuối cùng sau khi Liêu Biểu qua đây, Liêu Bị được gia tổ sĩ phụ ở đây ủng hộ lãnh đạo Kinh Châu, tại vì họ có danh tiếng nhưng không có quân đội mạnh mẽ. Vì vậy Liêu Bị chiếm được Kinh Châu, sau đó chinh phủ Thục Châu, tạo nên chính quyền các cớ vững chắc, sau đó biến thành Thục Quốc. Trong ba quốc tự nhiên là Ngụy Quốc làm mạnh nhất, còn Tào Tháo thực sự là một người đi theo đường lối quân quốc rất xấu. Ông ấy thường nói rằng miễn là người có tài thì được trọng dụng. Đó thực ra là trái ngược với chính trị đồng thuận của gia tổ sĩ phú. Tại vì đối với họ, đức là quan trọng hơn tài, và đức cụ thể là chỉ gia tổ có lịch sử lâu dài
hay cá nhân có danh tiếng lớn. Tại vì hai thứ này dễ lấy được niềm tin của người dân. Nếu tầng lớp thống trị có hai thứ này thì không cần sử dụng phương tiện cưỡng chế nhiều lắm, dễ duy trì an ninh công cộng, cũng sẽ giảm bớt tình hình đấu tranh quyền lực. Còn Tào Tháo coi trọng tài nhiều hơn đức, chính là ông ấy muốn tận lực huy động xã hội đi phát động chiến tranh, phải có dân tài biết sử dụng phương tiện cưỡng chế của bộ máy nhà nước. Thật ra, Giác Ca Lệnh cũng vậy. Tuy Giác Ca Lệnh là xuất thân từ gia tộc sĩ phu, nhưng ông ấy thật ra không có tình cảm gắn kết với người dân địa phương. Gia tộc của Giác Ca Lệnh vốn là ở Sơn Đông, sau đó vì Sơn Đông có nhiều chiến tranh cho nên chuyển nhà đến Kinh Châu và nâng nhờ Lưu Biểu, anh trai của Giác Ca Lệnh là Giác Ca Cẩn, làm quan ở Ngô Quốc. Anh họ là Giác Ca Đàn, làm quan ở Ngụy Quốc. Có thể thấy rằng họ Giác Ca là một gia tộc sĩ phu suy yếu, cho nên thành viên của họ phải đi xin làm quan ở nhiều nơi của các thế lực khác biệt. Thực ra Giác Ca Lệnh cũng giống như Lưu Bị, hai người này đều không có quan hệ gắn kết với địa phương như những gia tộc lâu dài, họ đi đâu cũng được. Đó là vì sao Giác Ca Lệnh lựa chọn đi theo Lưu Bị. Lưu Bị có sở hữu quân đội rất mạnh nhưng không biết xây dựng đội ngũ quan lại để huy động xã hội. Giác Ca Lệnh thì biết. Thật ra Thủ Quốc cũng là một nhà nước hai nguyên. Tầng lớp thống trị phía trên là những gia tộc sĩ phu từ Kinh Châu và những người đã đi theo Lưu Bị rất lâu. Còn tầng lớp thống trị phía dưới là hào tộc bản địa ở Thục Châu. Theo sử liệu, khi Giác Ca Lệnh làm tể tướng ở Thủ Quốc, ông ấy quản lý rất tỉ mỉ. Tất nhiên rồi, tại vì Thục Châu vốn là một địa phương cách xa với Trung Nguyên, thiếu truyền thông quan lại, có nhiều sắc tộc thiểu số. Công việc chủ yếu của Giác Ca Lệnh ở đây là xây dựng đội ngũ quan lại, kết thơ hóa xã hội Thục Châu để làm tiền cho huy động tài nguyên ở đây đi chinh phục Trung Nguyên. Mình thấy đó hình như không phải là một chuyện tốt cho người dân bản địa ở đây. Tự dưng bị cuốn vào chiến tranh của Trung Quốc. Theo sử liệu, Giác Ca Lệnh có sử dụng hình pháp rất nghiêm khắc và sở dĩ Giác Ca Lệnh cứ chủ động tấn công Ngụy Quốc, ngoài ông ấy rất tham vọng, cũng là vì tầng lớp thống trị chân chính ở Thủ Quốc là người ngoại lai, có bộc lộ xã hội bản địa rất nhiều. Nếu họ cứ không chinh phục được Trung Nguyên thì hào tộc bản địa sẽ dần cơ thanh trừng họ trong một ngày đó. Còn Ngô Quốc thì không cần lo lắng như vậy, tầng lớp thống trị của họ đều là hào tộc hay sĩ phu bản địa, họ có thể yên tâm các cơ ở địa phương. Còn Ngụy Quốc thì đã là vương triều chính thức thay thế nhà Hán, và Trung Nguyên là một địa phương khai thác rất lâu rồi, cho nên có nhiều tài nguyên. Mục tiêu thống nhất thiên hạ sớm hay muộn chắc sẽ thực hiện. Vấn đề là trong nội bộ của họ. Bây giờ nhìn lại, Tào Tháo thực sự là một người thiên tài, có thể thu phục nhiều thế lực khác biệt, thậm chí thu phục quân Khang Vàng. Đó là chuyện mà gia tộc sĩ phu coi thường không làm. Vì vậy, tập đoàn thống trị của Ngụy Quốc là do Tào Tháo một mình tạo nên, không phải là tự nhiên hình thành giống như tập đoàn của Lý Quang Diệu. Vì vậy, sau khi ông ấy qua đây, con cháu thì không đủ uy tín đoàn kết tất cả thế lực. Nhưng mà có một điều kỳ lạ, có lẽ khi Tào Tháo tuổi già, lương tâm sĩ phu có phát động, ông ấy thích Tào Thợ nhiều hơn Tào Phi để kế thừa mình. Tào Thợ có tâm lý sĩ phu rất nhiều, đặc biệt không thích chiến tranh. Có một lần Tào Tháo mệnh lệnh Tào Thợ mang quân đi hỗ trợ Tào Dưng ở phía Bắc Kinh Châu. Kết quả là Tào Thợ uống say rượu, làm không được, làm Tào Tháo tức giận, cho nên chuyển sang lập Tào Phi làm người kế thừa. Nếu Tào Thợ lên ngôi, có khả năng cao là ông ấy sẽ không bắt buộc nhà Hán thoái vị, chỉ muốn họ Tào để làm tước vị vương thôi, giống như chúa chính của Việt Nam. Còn Tào Phi là giống với Tào Tháo, có tâm lý tham vọng rất mạnh. Sau khi lên ngôi thì ngay lập tức soán vị, vì vậy nhà Ngụy thành lập. Nếu ông ấy không có soán vị, cả Lưu Bị và Tôn Quyền cũng không có danh nghĩa tự lập làm hoàng đế. Trong tương lai, họ Tư Mã cũng không có danh nghĩa soán vị, tạo nên nhà Tấn. Tuy họ Tư Mã có soán vị, nhưng họ thật ra là gia tộc sĩ phu rất nổi tiếng. Khi Tào Tháo trưng dụng Tư Mã Ý làm quan, Tư Mã Ý giả vờ bị bệnh, Tào Tháo uy hiếp rằng nếu không làm quan thì sẽ bị bắt, cho nên Tư Mã Ý mới ngoan ngoan đi làm quan. Trong đôi mắt của họ Tư Mã chắc chắn là rất coi thường Tào Tháo. Dù sao sau đó họ Tư Mã lên ngôi, có sắc phong nhiều phiên vương họ Tư Mã, cũng rất tôn trọng gia tộc sĩ phu ở địa phương, thậm chí không có thanh trừng họ Tào. Dựa vào tài nguyên khổng lồ của Trung Nguyên, họ không cần huy động xã hội nhiều lắm, có thể nhẹ nhàng thống nhất Tam Quốc. Đáng tiếc là bi kịch của tầng lưới quân quốc lại xảy ra, sau đó họ Ngoại kiểm soát quyền hiệu lệnh của cung đình rồi lại thanh trừng người ta. Vì vậy khiến những phiên vương họ Tư Mã cũng muốn tranh thủ nắm bắt quyền hiệu lệnh của cung đình, vì vậy tạo nên nội chiến. Người dân du mục dần cơ nhập vào Trung Nguyên, sau đó Trung Quốc đi vào thời đại Nam Bắc Triều. Nói tóm lại là tầng lưới phong kiến là muốn bồi dẫn và củng cố sự gắn kết giữa tầng lớp thống trị và người dân, đó cần một đoạn thời gian dài. Còn tầng lưới quân quốc là trực tiếp sử dụng bạo lực đi huy động người dân,
đó chỉ cần một đoạn thời gian ngắn, lịch sử Trung Quốc thực sự có quá nhiều người tham vọng, bất chấp thủ đoạn thì thống nhất thiên hạ.